Xin chào tất cả các bạn, hiện nay mình đang ở thị trấn Boli, là một thị trấn rất xa trên miền Bắc của Cameroon. Và ở đây mình sẽ đi thăm một bộ lạc rất là thú vị nữa. Và trước khi đi thăm bộ lạc này thì bọn mình sẽ tranh thủ ăn uống một chút ở đây để có sức đi thăm. Và sau đó sẽ mời các bạn đồng hành cùng mình trên chuyến đi này. Đây là quang cảnh nhà hàng mà chúng ta sẽ vào ăn một chút đồ ăn của bản địa. Ở đây dân tình chủ yếu là theo đạo của Hồi, do vậy mà trước khi ăn họ phải làm lễ, phải cúng bái như này. Bonjour. Ở đây là nhà bếp của nhà hàng. Họ nấu một vài món truyền thống của người bản địa ở đây. Đây là hành, thịt. Đây là thịt poulet. Poulet? No. Đây là thịt bò. Đây là thịt bò hoặc thịt cừu gì đó, không phải thịt gà. Các cô đầu bếp nấu vẫn rất là truyền thống. Những cái can nhỏ nhỏ ở đây người ta để cho khách vào đây ăn và rửa tay. Đây là món cơm nắm, ăn cùng thịt bò và lá bao bắp xay. Lá bao bắp là một thứ mình chưa ăn bao giờ cả. Thông thường người dân ở đây ăn bằng tay. Tuy nhiên cô chủ quán có cho mình một cái dĩa này để ăn cho nó đỡ bẩn tay. Thịt bò rất là dai. Còn cái lá bao bắp thì có vẻ nhớt nhớt. Ăn không nổi tệ. Và trước khi bọn mình đi thăm bộ lạc này thì sẽ tranh thủ mua một vài món quà đến tặng họ. Và các bạn có biết là họ cần thứ gì nhất không? Tại vì bộ lạc thì họ sống rất là hẻo lánh, rất là xa, do vậy mà cái thứ họ rất cần đó là diêm để nhóm lửa, nấu nướng. Sau đó là đường và muối. Do vậy bọn mình đã tranh thủ mua những thứ này để mang đến tặng họ ở một cửa hàng ở thị trấn Boli. 3.850. Và một chút bánh kẹo cho bọn trẻ con, bọn mình cũng mua. Phong cảnh hai bên đường thì vẫn rất là tuyệt vời, rất là thanh bình. Khi đi qua đây mình có cảm giác là đang ở một nước châu Âu nào đó chứ không phải ở Cameroon. Từ thị trấn Boli đi khoảng tầm hơn 1 tiếng nữa mới đến được ngôi làng của bộ lạc này. Các bạn có thể thấy là đường xá bắt đầu xấu. Rất may là hôm nay không mưa, chứ không thì nếu không thì đường này chắc là không đi nổi. Ở trên đường đi mình phát hiện ra một cái loại quả này trông rất giống quả na của Việt Nam. Quả này mình nghĩ là thuộc họ quả mãng cầu, bên ngoài rất giống quả mãng cầu. Và mùi cũng rất là tựa của mãng cầu. Và phong cảnh hai bên trên con đường tới thăm bộ lạc này chỉ có đồi núi, rừng cây. Rừng đồi ở đây mọc lên tự nhiên và cứ phát triển như vậy thôi. Hầu như không có sự đụng chạm của con người. Mà ngắm hoài phong cảnh này không biết chán, có gì đó rất là lãng mạn, rất là nên thơ. Đường đi giờ đã khá trông gai rồi.
Rồi vượt qua rừng, trèo đèo lội suối. Và bây giờ tiếp tục phải đi khoảng tầm 45 phút nữa, vượt qua cánh rừng này thì mới vào được ngôi làng của bọn Lạc đó. Bọn mình đã thuê thêm một người bản địa ở đây để dẫn đường, tại vì họ sống trong các ngõ ngách trong rừng này rất là sâu và khó tìm. Và đây trèo đèo lội suối là có thật. Đúng đấy là một con suối, bọn mình phải vượt qua con suối này thì mới qua được, mới sang được ngôi làng của họ. Mỗi chuyến đi thăm đều có một cái điểm thú vị riêng và thực ra mình không biết là điều gì đang chờ đợi phía trước nên là rất hồi hộp. Và chào mừng các bạn đến với ngôi làng của bộ lạc Fulani. Đây là một ngôi nhà rất đặc trưng của họ. Và mời các bạn ngắm ngôi nhà của họ. Khung được làm bằng gỗ, bằng củi và cái thân thì làm bằng cói và các loại cỏ. Ngôi nhà có vẻ khá kiên cố, họ dựng bằng thân bằng gỗ đan xen vào nhau này, trông rất là vững chãi chứ không sợ bị đổ khi mà mưa bão. Rồi bên trong thì đương nhiên rất đơn giản, họ tích trữ củi ở trong này. Bên trong này khá đơn giản nhưng mà các bạn có thể thấy là họ khá chú trọng về mặt vệ sinh, khá tươm tất chứ không bừa bộn, không bẩn thỉu lắm. Người của bộ lạc Fulani không ngủ cùng với nhau, chồng ngủ riêng, vợ ngủ riêng, con trai ngủ riêng và con gái ngủ riêng. Bây giờ chúng ta sẽ vào thăm từng phòng nơi ở của họ xem là cái phòng ngủ của họ như thế nào. Phòng này là cái phòng ngủ của trẻ con và cũng là làm bếp luôn. Đây là trẻ con trai sẽ ngủ ở đây, phòng của con trai. Và nơi này người ta cũng để làm bếp. Và phòng ngủ của con gái có vẻ sơ sài và nhỏ hơn, không được khang trang như phòng của con trai. Phòng này là phòng ngủ của phụ nữ. Đây là sừng của một loài linh dương nào đó. Trong này là bát đĩa. Giường chiếu rất hiện đại, màn. Và có một cái quả này, quả hồ lô này. Tuy nhiên khi mà chúng ta vào thăm phòng ngủ của đàn ông ấy thì là thấy phòng này cũng không được đẹp bằng phòng của phụ nữ, chứng tỏ là người ta coi trọng phụ nữ ở bộ lạc này. Đây là cái mũ của đàn ông đội, rất đặc trưng của bộ lạc Fulani. Phòng này nhỏ hơn và cũng không đẹp bằng phòng của phụ nữ ngủ. Họ cũng sống giữa thiên nhiên hoang dã như này, rất là đẹp. Đây là đồ đạc tích trữ nước để sử dụng dần, họ đi lấy ở suối về. Còn đằng sau phong cảnh thì không khỏi chê luôn, chỉ toàn đồi núi. Đây là đặc điểm nhận dạng dễ nhất của bộ lạc Fulani là những cái chạm trổ trên mặt. Ví dụ em bé này chẳng hạn, trẻ con ở đây được chạm trổ mặt từ rất là nhỏ, và khi mà lớn lên thì là toàn bộ gương mặt này sẽ toàn những cái chạm trổ thôi.
Đây là bé trai, còn đây là bé gái. Bonjour. Đây bé gái, các bạn có thể thấy là những cái chạm trổ trên mặt rất đặc trưng. Còn em bé này rất là nhỏ, các bạn có thể thấy là cũng đã có một vài cái chạm trổ trên mặt rồi. Đây, nhỏ nhỏ. Có biết kẻ rồi. Yeah. Còn đây các bạn thấy một người lớn, chị này, rất nhiều cái chạm trổ trên mặt. Và ngoài ra thì họ còn kẻ môi. Môi cũng chạm trổ bằng mực đen. Đây là một cách trang điểm của họ, đây là một cái nét văn hóa rất đặc trưng của người Fulani. She said, thank you so much because very, very necessary for use to put fire. Ok. Các bạn có thể thấy là họ rất vui mừng khi nhận được quà là diêm, tại vì là diêm là một thứ rất là trọng yếu, rất là quan trọng, họ rất là cần. Bộ lạc Fulani là những người sống du mục và họ sống rất là nhỏ lẻ. Đây chỉ có một gia đình duy nhất. Và tận đằng xa đằng kia nữa mới có một gia đình nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ đi thăm một vài gia đình nữa ở xung quanh đây. Salu. Salu. Salam alaikum. Gia đình này chỉ có một cái nhà mà rất là to, rất là rộng. Bên trong này họ ngăn ra thành nhiều giường để tất cả thành viên trong gia đình có thể ngủ trong này. Cửa ra vào rất là nhỏ, có thể là để tránh thú dữ. Họ nấu nướng ở ngoài sân. Họ có một cái sân rất là rộng rãi. Gia đình này cứ sống 3 thế hệ. Đây là bà ngoại, đây là mẹ và kia là con gái nhỏ. Cô này khoảng tầm tuổi teen, khoảng 15-16 tuổi. Và cô gái này đang ngồi kết những cái hạt cườm để làm trang trí. Bộ lạc Fulani là những người du mục như mình vừa nói với các bạn. Và họ chỉ sống ở đây khoảng tầm 1-2 tháng, họ di chuyển đến nơi khác. Và nếu các bạn thắc mắc khi di chuyển thì căn hộ của họ sẽ như thế nào, thì câu trả lời là họ sẽ để nguyên tại đây, họ sẽ không phá đi. Tại vì là một khi nào đó họ sẽ quay lại. Cái thời gian dịch chuyển của họ sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết. Khi mà mùa mưa kết thúc, có nghĩa là cái mùa khô bắt đầu ấy, thì ở đây không còn nước, xung quanh không còn nước nữa. Họ sẽ đi đến một nơi khác để tìm nguồn nước mới. Thứ nhất là để cho cuộc sống của mình, phục vụ cho cuộc sống của mình. Thứ hai là để chăn nuôi gia súc. Tại vì ở đây họ cũng nuôi bò, nuôi lợn. Chính vì vậy mà họ cần nguồn nước để có thể sống và có thể nuôi được gia cầm, gia súc. Và nếu mà các bạn có thắc mắc thì họ di chuyển đi đâu và như thế nào ấy, thì là câu trả lời là họ di chuyển khắp nơi. Họ đi từ nước này sang nước khác. Có thể họ từ Cameroon, họ sang Nigeria, sang Niger, sang Chad, sang tất cả các nước láng giềng ở đây. Nơi nào mà có nguồn nước, nơi nào mà có đất đai màu mỡ tốt đẹp thì họ đến. Và một câu hỏi nữa chắc chắn các bạn cũng thắc mắc là họ đi như vậy thì cái việc di chuyển nó như thế nào? Và câu trả lời đây là cái lối sống của họ như vậy, đây là văn hóa của họ. Và các chính phủ các nước ở đây họ rất linh động với cái chuyện visa, tức là họ sẽ không cần visa, họ cứ sống, họ di chuyển như thế thôi. Họ không phải trả thuế và họ không cần visa khi dịch chuyển sang các nước khác. Điều rất là thú vị đúng không ạ? Ước mình được như vậy. Các bạn hãy ngắm những cái chạm trổ trên khuôn mặt của những người phụ nữ ở đây. Có cái gì rất là đặc biệt. Cô gái này nữa. Em bé rất nhỏ ở đây nhưng mà đã có cái chạm trổ trên mặt. Nếu các bạn để ý kỹ thì cái ngoại hình của họ khá giống với những người Đông Phi, ví dụ như người Ethiopia. Mũi cao. Đàn ông cũng chạm trổ mặt giống phụ nữ, tuy nhiên không nhiều bằng phụ nữ. Nhìn phong cảnh cái xung quanh nơi họ sống, cảm giác như là trong bộ phim Ngôi nhà nhỏ trên thảo nguyên.
ở một nơi rất là thanh bình, nghèo nhưng mà rất là hạnh phúc. Cô này đang nấu ăn phu phu, đây là bột ngô để họ nấu cái món phu phu, là cái món rất là phổ biến của người miền Bắc Cameroon. Đây là cái tấm năng lượng mặt trời để họ có ánh sáng vào ban đêm. Và mỗi nhà có một khoảng sân rất là rộng. Tối đây nằm dưới ánh trăng chắc là rất là lãng mạn. Vật nuôi chủ yếu của họ đây là bò. Ngoài ra họ còn trồng sắn, trồng ngô. Và đây là một loại quả sấy khô rất giống quả me. Ruột màu vàng. Xốp xốp. Và cái quả này có thể ăn được, các bạn thấy các em bé này ăn. Mình thử xem là ăn mùi vị nó ra sao. Sanu. Này. Subajo. Tebiba. Dile ha uromabe. Ăn ngọt giống quả me nhưng mà không chua như quả me, rất là ngọt. Ăn phải nhỏ hạt đi, em bé đã ra hiệu như vậy. Trẻ con ăn cái quả này rất là say sưa, có vẻ rất là ngon. Ten years? It's 10 years. Đó có một vật này. Phụ nữ ở đây họ không ngại chụp ảnh và cũng rất là hiếu khách nữa. Đây là cảnh người dân ta đi chăn bò về. Một gia đình có một đàn bò rất là nhiều, khoảng tầm 30 con. Đây của một gia đình thôi đấy ạ. Rất là ấn tượng. Các bạn thấy là người phụ nữ kia là đang đi vắt sữa bò. Tuy nhiên là cô ấy bảo là không được lại gần, tại vì con bò này có thể rất là nguy hiểm. Chúng có thể tấn công người. Và sữa bò đây cũng là một loại nông sản. Sau khi họ vắt xong họ sẽ mang ra chợ thị trấn để bán. Và các bạn có biết không, họ vắt sữa xong và họ mang mời khách uống. Đây là sữa bò nguyên chất. Những mẻ sữa tươi nguyên chất vừa thu hoạch từ bò về. Người dân rất hiếu khách, họ mời bằng được uống thì thôi. Rất là thơm, béo ngậy và còn tươi. Họ nhiệt tình và hiếu khách quá nên là không thể từ chối được nữa. Nếu nhìn vào cuộc sống và phong cảnh xung quanh nơi họ sống thì mình cảm thấy là họ sống một cuộc sống rất là hạnh phúc, rất là tự do tự tại, rất là thư thái, không vướng bận bất kỳ những vụn vặt của trần thế. Và chúng ta hãy cùng ngắm một lần nữa toàn bộ phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp xung quanh những ngôi làng của bộ lạc Fulani.
Đàn ông của bộ lạc Fulani cũng là những người lấy nhiều vợ. Ví dụ gia đình này chẳng hạn có 2 vợ. Đây là một cô vợ. This is the second wife. Đây là cô vợ thứ 2 của gia đình này. Gia đình này có vẻ rất là khá giả. Họ có một cái xe máy. Hảo chưa? Xe Trung Quốc. Nhà cũng làm nơi để phơi quần áo luôn, rất là tiện. Các em bé gái của bộ lạc này trông rất là xinh xắn, các bạn có thể thấy không? Rất là nét. Bonjour. Đây là con cái của 2 cô vợ này và một người chồng. Còn lại là trẻ con từ mấy gia đình khác sang chơi. Các em bé gái ở đây rất thích được chụp ảnh. Thấy chụp ảnh là túm 5 tụm 3 vào để đòi được chụp ảnh. Và sau đó là xem cái kiểu ảnh mình vừa được chụp như thế nào. Các bạn có thể thấy là các em bé đây rất là ăn ảnh. No. Các bạn có thể thấy là các em bé được tò mò như thế nào không ạ? Chắc có thể là lần đầu tiên nhìn thấy mình trong ảnh trong một cái máy. Rất là buồn cười. Rất là đáng yêu. Rất đáng yêu chỉ trỏ. À đúng rồi, mình trong hình như này. Rất đáng yêu đúng không ạ? Ngộ nghĩnh đáng yêu. Có ngộ nghĩnh đáng yêu không các bạn? Các em nhỏ này còn đứng tạo dáng nữa, như những người mẫu. Cụ bà này là 96 tuổi, là cụ già nhất ở khu này. Cụ đang có thể mô tả là tai mắt kém và đi lại không được như ngày xưa nữa. What does he say? He said he has the edge head, edge head, the Domage head, and the strong, and the thorax. Và cụ đang phàn nàn là cụ đang có rất nhiều bệnh của người già. Cụ cứ chỉ vào bụng, hóa ra là cái cụ ra hiệu là cụ bị đau bụng và bây giờ cần thuốc. Và rất là may mình có mang theo một chút thuốc cảm cúm. Bây giờ mình sẽ tặng cụ luôn. Mình cũng không mang nhiều các loại thuốc mà chỉ mang một ít thuốc cảm cúm để phòng trừ khi mà bị đau đầu cảm cúm thì uống thôi. Và bây giờ mình sẽ cho cụ. Rất tiếc là không có quá nhiều nhưng mà cũng có một số. Đấy. Ok. Và như vậy chúng ta phải kết thúc chuyến thăm tới bộ lạc Fulani, một bộ lạc sống du mục ở Cameroon này. Và hy vọng các bạn thích chuyến đi vừa rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến thăm tiếp theo ở những bộ lạc cũng rất là thú vị nữa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn từ Cameroon. Hiện nay mình đang ở khách sạn thị trấn Poli và các bạn thấy ở đây tối om do mất điện. Ở đây ngày có điện thì là hiếm hơn là ngày mất điện. Tuy nhiên ánh trăng rất là sáng. Khách sạn ở tối om phải dùng một cái đèn pin.
Còn trong phòng này muỗi rất là nhiều. Tuy nhiên không có màn gì hết, muỗi bay loạn xạ ở đây. Họ chỉ xịt thuốc muỗi. Và còn một điều kinh khủng hơn nữa là ở đây là không có nước. Nước không chảy, và khi có khách đến ấy, thì họ phải đi ra ngoài kia họ lấy thùng nước về cho khách dùng. Chỉ có một chậu như này thôi, còn khách chỉ được một chậu này thôi. Tuy nhiên đây là châu Phi và đây là cái điều mà không thể tránh khỏi được. Mình cũng lường trước đến những điều này rồi, do vậy không có gì ngạc nhiên hết. Để cho các bạn thấy là thực sự một chuyến đi cũng khá là gian nan nếu không có gì phải. Và toàn bộ cái cảnh này mình quay bằng ánh sáng của điện thoại. Và đó là cái phần bonus mà mình muốn cho các bạn xem thêm, để các bạn hiểu được phần nào đó về cái thực trạng đằng sau cánh gà, những cái điều mình phải trải qua khi du lịch ở châu Phi. Xin chào các bạn.